Hân hạnh kính chào quý vị khán thính giả của Đài Việt Mỹ Television. Cảm ơn quý vị và đài cho chúng ta trở lại chương trình quý giá cao đẹp này. Tôi có một người bạn nhắc nhở tôi và đồng thời cũng giúp cho tôi thưa với quý vị một cái vấn đề mà gọi là cân nhắc. Phạm vi của tôi thì quý vị đã biết rồi, du học thời 72, lúc đó tôi 14, 15, 16 tuổi vậy đó. Thì sau 42 năm thì tôi qua đây thì học Anh văn rồi học tiếng Việt, thì nói ngôn ngữ của tôi nó sẽ vấp váp và nó lẫn lộn giữa cái từ ngữ mà người ta bắt lỗi là cái chữ nào là chữ của Cộng sản, chữ nào là chữ của Cộng hòa. Thì nói lên như vậy tôi xin quý vị xin thứ lỗi và dung giảng cho tôi để chúng ta có thể học hỏi chú trọng những cái gì mà quý báu và xứng đáng hơn. Thậm chí bảo tồn văn hóa, văn chương, truyền khẩu là một cái gì mà tôi rất là quan trọng. Thành ra tất cả những cái gì mà ý kiến mà xây dựng thì tôi rất vô cùng cảm ơn và chào đón. Trở lại với mời quý vị cùng tôi thư giãn bình thản qua bình trà, qua ly cà phê. Chúng ta bước vào thế giới tâm linh. Chúng ta sẽ đào sâu hơn và nói nhiều sâu hơn nữa. Luẩn quẩn cái đề tài như mấy lần trước, 2 buổi trước chúng ta nói, đó là trường học Trần gian. Trường Trần gian. Trường Trần gian là gì? Một ngày sau này quý vị sẽ hiểu rằng Trần gian này nếu không khéo thì nó không có gì khác hơn là một khoảng trống mênh mông, vĩ đại, cách biệt, bao la, chia cách, trống rỗng. Nếu chúng ta không hiểu về nó, chúng ta không phải là nó, nhưng chúng ta không có sức mà tham gia vào nó. Cái khái niệm mà trống rỗng là bao la và cách biệt đó và vô nghĩa, thưa quý vị, mãnh liệt vô cùng. Tại vì khi mà chúng ta nói chuyện, chúng ta đặt câu hỏi trường Trần gian. Đương nhiên trong cuộc sống này, trong thế giới chúng ta đang sống, có rất là nhiều từ ngữ mà nó đi chung với nhau, luôn luôn đi chung với nhau, đi kèm với nhau và thậm chí cần lẫn nhau để mà có sự tồn tại và sự ý nghĩa của nó. Khi chúng ta nói về chữ trường, tạm để cái chữ Trần gian qua một bên, chúng ta sẽ trở vào cái đây. Thậm chí chúng ta đang nói về tất cả mọi gì chúng ta nói là về những gì mà quý giá, cao thượng, cao đẹp, mãnh liệt, sức mạnh đó là tâm linh trong Trần gian. Thì chúng ta tập trung vào cái chữ trường, học, 2 chữ đó trong buổi nói chuyện hôm nay. Khi chúng ta nói chữ trường nó đi chung với chữ gì? Tại vì nếu mà nó là trường học hay là bất cứ trường nào thì chung nó ngụ ý nó đi kèm với cái chữ học và chữ dạy. Thì chữ học và chữ dạy là nó lại đi kèm chung với, nó đòi hỏi cái nghĩa gì để mà làm cái nghĩa trọn vẹn đó. Tại vì nếu mà học ai là học? Thì học thì phải có người học, phải có người học trò, người học, phải không quý vị? Thì dạy, chữ dạy, nếu mà được dạy thì phải ngụ ý là phải có người, ai là người dạy thì đó là người thầy. Thì trong xã hội này khi chúng ta nói về trường Trần gian thì chúng ta không thể quên được, không thể sơ hở mà quên đi là nó có 2 yếu tố. Một bên là người học và một bên là người dạy. Có thể là người, không nhất thiết là người dạy, mà có thể nói là chung chánh yếu là ít nhất và tối thiểu là phải có người học. Thì cái người học đó, cái người đó là như thế nào và cái cách người đó học là học những cái gì nữa, là đó là phương pháp và bản tánh, tâm tánh nữa. Tựa những cái ý nghĩa mà nó tất cả chúng ta nói trong cuộc sống này mà nó đi chung với nhau. Thì lấy thí dụ như cái chữ liên hệ giữa con người, với cái tên của chúng ta đi, chẳng hạn như là một người con. Trong cái chữ người con đó, ngụ ý là cái đứa con đó nó phải có cha, phải có mẹ, phải không quý vị? Tại vì một người con nó vô nghĩa, nó không nghĩa gì cả. Nếu phải con thì phải là con của ai? Con của cha nào, người cha nào, hay là con của người mẹ nào? Thì đồng thời cái chữ người cha nó vô nghĩa luôn nữa. Người cha tất nhiên là phải ngụ ý là phải có người con. Nếu mà người đàn ông nào mà không có con thì người đó sẽ không phải là người cha, phải không quý vị? Và người mẹ cũng vậy, nó chữ mẹ nó vô nghĩa, nó trống rỗng một mình nó, đứng một mình nó không có ý nghĩa gì hết, trừ khi nào cái người phụ nữ đó là có một người con. Người con thì là đó là thành ra cái vai trò của bà ta biến thành là người mẹ. Và tương tự người chồng
Người chữ chồng một chữ đó nó cũng không nghĩa gì cả, trừ khi nào người chồng đó, người đàn ông đó có một người vợ, và người vợ đó là tại vì bà ta có một người chồng, thành ra cái chữ vợ và chồng, cha và mẹ, và tại nó cần lẫn nhau, và tự nhiên nó liên hệ lẫn nhau. Đó là cái chữ, cái vai trò thôi. Còn cái vai trò mà đóng xuất sắc và trọn vẹn thì lại nó nói lên chiều sâu hơn nữa. Tại vì chữ chồng không hẳn là chồng, nếu mà người đó không sống trọn vẹn cái vai trò xứng đáng và tròn trách nhiệm thì mới gọi là chồng. Thành ra cái tên là vẫn là tên, hay là cái tựa vẫn là cái tựa, nếu mà người cá nhân đó dù chồng hay vợ, hay là cha hay mẹ, hay là cha mẹ của con cái, mà người con cũng vậy, nếu mà không sống xứng đáng đối với cha mẹ mình, thành ra người con đó chúng ta gọi người đó là gì? Ngoài cái tên, cái danh hiệu ra, phải không quý vị? Thì tất cả những cái danh hiệu đó có một cái chữ chiều sâu nữa, bên trong nữa là đó là người. Nếu chúng ta nói là cái chữ, cái tựa là người, người là gì? Người là gần như, cái chữ người đó gần như vô nghĩa, không có ý nghĩa gì cả. Mà nếu mà nó có ý nghĩa hay không là ăn thua là cái người, sự liên hệ của người đó với những người chung quanh, cái gì người đó làm, cái người không liên hệ người đó cho hay là đóng góp cái gì với những người xung quanh họ trong cuộc sống của họ. Thành ra người đó mặc dù là tên này tên nọ, hay là làm cái gì này làm cái nọ, thì tất cả những cái gì của cái người đó là ăn bên chiều sâu của ngoài cái tên ra, thì nó nói lên cái tên, cái danh hiệu, cái biệt hiệu của họ, phải không quý vị? Lý do tại sao tôi nói cái đề cập những cái tên và cái chữ nó cần lẫn nhau, thì trở lại với lại cái đề tài trường Trần gian. Thì trường Trần gian là nó đòi hỏi là người học, người học sinh và người thầy. Thì thôi tập trung vào cái chữ người học sinh trước đi. Nếu quý vị thì chúng ta có thể hiểu sâu được cái tư cách của một người đó phải làm như thế nào để mà xứng đáng gọi là người học sinh. Thí dụ quý vị thấy rồi, tất cả những người học sinh mà nộp đơn đi xin vào trường Yale, Princeton, hay là trường Harvard, hay là trường MIT, là những cái trường rất là lớn, nhưng là vĩ đại và nổi tiếng, trường xứng đáng. Những cái trường đó không phải là một cái nơi mà bất cứ người nào nộp đơn vô, thấy không? Cậu Dũng, cậu Tuấn, cậu Hải, không? Henry, Joe này kia nộp đơn vô là tự nhiên cái trường đó họ sẽ mời bạn vô rồi, thấy không? Rồi bạn sẵn sàng chúng tôi mời, thấy không? Đến đây rồi chúng tôi sẽ dạy. Không, đương nhiên cái người học sinh đó đã làm cái gì và đã chứng tỏ mình như thế nào, cái trình độ nào và xứng đáng như thế nào, để trước khi được nhập vào cái trường đó, một cái khối người thầy đi, cái cơ quan nhận cái người đó vào để mà mang tiếng xứng đáng là người học sinh, hay để vào rồi để mà được học và được dạy. Thì đó là lĩnh vực trường học. Thưa quý vị, trường học chúng ta nghĩ ra nó là phức tạp và thử thách. Chưa, trường đời, trường Trần gian còn khủng khiếp nữa, còn vô cùng thử thách, và đòi hỏi mỗi cá nhân của chúng ta đây phải nỗ lực xứng đáng hơn bội trăm ngàn phần. Nhưng mà người đời không có nghĩ như vậy, phải không quý vị? Tôi sinh ra tôi trong trường học, tôi học rồi tôi ra trường tôi có công bằng cấp này kia, tôi làm ăn có tiền lại là xong rồi. Nhưng mà chúng ta quên, nếu chúng ta không để cái chữ mà đề cao, đặt nặng cái chữ trường đời hay là trường Trần gian, thì chúng ta sẽ không có cái đề tài này nói hôm nay. Nhưng qua những cuộc nói chuyện trước là quý vị đã biết rồi, học nghề, học làm ra tiền, cái đó là phạm vi mới có khởi đầu, mới là căn bản trong cuộc sống thôi. Mà học làm người xứng đáng, học làm người xứng đáng, học làm con xứng đáng, học làm cha, học làm mẹ, làm chồng, làm vợ và những vai trò khác trong cuộc sống. Đó là những cái gì mà chúng ta gọi là học nơi trường đời và trường Trần gian, phải không quý vị? Thêm nữa, nếu mà nói về cái bản chất, cái tâm tánh, cái trình độ, tư cách của một người như thế nào để xứng đáng chính mình, để mà hãnh diện với xã hội và gia đình là mình là một người chủ trương cầu tiến. Khi chúng ta nói đây, chánh yếu là không phải là khơi là cầu tiến. Cầu tiến trên phạm vi này chính yếu là chúng ta là người Việt Nam. Chúng ta có cái câu ca dao tục ngữ mà rất nhiều văn hóa và thế giới và nhiều quốc gia không có cái chữ mà cái gọi là kim chữ Nam, cái lập trường, cái chân lý sống. Thì đó là cái chữ vỏn vẹn gọi là con hơn cha là nhà có phước, con hơn thầy là nhà đại phước.
Thì nếu chúng ta nói cái câu đó mà nghe mà không suy nghĩ thì chúng ta không hiểu chiều sâu và ý nghĩa sâu sắc của nó. Nhưng mà chúng ta nghĩ sâu hơn, chúng ta thấy là tất cả những cái gì chúng ta đang làm trong trường Trần gian đây là đáp ứng cho cái câu đó. Đáp ứng cho cái gì? Chúng ta muốn làm hãnh diện cha mẹ của chúng ta, dòng tộc, ông bà, là chúng ta là những người có phước đức và hãnh diện với những cái gì mà họ đã nuôi chúng ta, tranh đấu và hy sinh vân vân, cực khổ từ đồng từ cát cho thế hệ kế tiếp và kế tiếp. Nhưng mà nếu mà chúng ta nói sâu hơn, nếu mà gạt qua tạm nói vấn đề ông bà cha mẹ đi, nhưng mà ít ra tối thiểu là chúng ta nói là cho chính chúng ta trong tâm hồn, cho những đứa con của chúng ta. Những đứa con đó nói chứ hai dạng, một dạng là tâm linh, một dạng là vấn đề thể xác. Thì dạng tâm linh là mỗi cá nhân của chúng ta, những đứa con của nó mỗi ngày nó phải giỏi hơn chính nó, và giỏi hơn người cha của nó. Chỉ có như vậy thành ra mỗi người cá nhân của chúng ta mới trưởng thành, mới phát triển. Thì đó là đề tài, đó là tại sao mà tất cả cho mục đích học và trao đổi và chia sẻ và đắn đo này kia, phải suy gẫm, phải cân nhắc, phải không quý vị? Tại vì nếu mà chúng ta không có chủ trương con hơn cha là nhà có phước, không phải là mình cá nhân thể xác rồi mình chỉ hơn cha mình thôi, thấy không? Hay là hơn thầy không là nhà đại phước. Có phước, chữ phước đây thì ý nghĩa đó là xứng đáng và danh dự. Nếu nghĩ đến cái đó thì chúng ta mới thấy rằng đó là một lý do chánh yếu. Nếu cá nhân người Việt Nam của chúng ta chủ trương và cái lập trường và giá trị cuộc sống đó, còn bao nhiêu thế hệ quốc gia khác và tôn giáo khác họ không có chủ trương là người con phải như người cha hay là hơn người cha, và hay là như người thầy hay là hơn người thầy. Họ không có chủ trương cái đó. Nói thì có vẻ hơi cạnh tranh và hơi dư luận, nhưng mà quý vị suy gẫm và xét lại xem, như một buổi nói chuyện trước chúng ta đã đề cập sơ sơ về nó, và tất cả thế giới và dân gian và tôn giáo, nhiều người trưởng nhóm hay là lãnh tụ, họ không có nhìn nhận và họ không muốn người dân bằng họ hay là hơn họ, ngồi trước họ là xa vời, ngồi ngang đã là bị phạt rồi, và vân vân, và bao nhiêu cái lĩnh vực mà tù tội và cấm đoán khác, và hạn chế và dìm nén khác, phải không quý vị? Nhưng mà thôi, dù ai muốn làm cái gì làm, dù nghĩ vấn đề hơn cha mẹ, hơn thầy giáo, cái đó là một cái vấn đề phụ đi. Nhưng mà cho chúng ta đây, trong thế giới tâm linh, chúng ta muốn chính con của chúng ta, những tư tưởng và tâm hồn của chúng ta mỗi ngày mỗi khá hơn. Mỗi khá hơn thì trở lại vấn đề là như thế nào là khá hơn, cần đổi một tư cách, thưa quý vị. Lắm lúc rất buồn và rất hoang mang và thắc mắc mà cũng không có chữ để tả, khi mà gặp bao nhiêu người trong xã hội chúng ta, ông bà, bạn bè, anh chị, cô bác, họ đi đến chùa, họ đi đến nhà thờ, đặt một câu hỏi. Nếu mà hỏi họ đến tới để làm chi, thì họ nói là họ để mà học hỏi, để họ thờ phượng. Nhưng mà với vai trò là một người thầy hay là giáo sư, thì chúng ta thường hay đặt một câu hỏi: những người học sinh đến vào trường, bước vào trường học là họ để họ học, hay là họ được giải trí, hay là họ để mà họ được như là phóng khoáng những cái gì đó, vui vẻ, hay là xã giao? Tại thưa quý vị, trường, dù là trường học hay là trường đời hay là trường Trần gian, không phải là một cái chỗ để mà giải trí, không phải là để mà cái chỗ mà mua vui, gặp nhau mà ngoại giao, ông bà, anh chị, bạn bè, trai gái. Và đồng thời không phải là đến đó để mà người thầy để mà nói chuyện hay, chuyện vui, chuyện nhộn nhịp. Cái đó là nếu mà muốn có những sự nhộn nhịp và mua vui và giải trí thì họ đến sai chỗ. Họ cần phải đến đi vào rạp hát, hay là những cái đại nhạc hội, hay là những cái kịch, cái phòng trà, vân vân. Tại vì trường học và trường Trần gian không phải là cái chỗ để cho chúng ta mua vui, hay là để mà đến ăn những cái tô phở, hay là bún chai là vui vẻ nhộn nhịp, hay là để mà lên quần áo để mà khoe lẫn nhau. Nói đến cái chữ đó, khoe lẫn nhau, thì quý vị, nó đề cập qua, nó cấn qua một cái đề tài là chúng ta sống trong cuộc sống này là sống trên một cái phương diện mà là trên sân khấu, một vai trò để mà cho người ta nghĩ là mình vai trò này vai trò nọ, hay là chúng ta sống thật là một người, một con người, một cá nhân, hay là một đứa con, hay là một người cha, hay một người vợ, người chồng, hay vân vân.
Có hai dạng mà chúng ta quên đi. Chúng ta quên là chúng ta đang đóng một cái vai trò, một cái như diễn kịch trong sân khấu, để mà bề ngoài cho người ta nghĩ là tôi là người thầy, hay là tôi là người vợ xứng đáng, hay là tôi là người chồng xứng đáng, hay là người cha xứng đáng. Cái đó là diễn xuất cho ngoài đời, cho dân gian để mà che mắt họ. Chúng ta không có muốn làm như vậy thưa quý vị. Đặt câu hỏi là mỗi cá nhân họ thật sự họ sống trọn vai trò hay không, dù người đời hay xã hội nghĩ là họ như thế nào đó là ngoài vấn đề. Nhưng mà chúng ta đã bị xã hội quần chúng số đông quay quần và cuốn xoáy, lôi cuốn chúng ta, mà thành ra chúng ta lo nặng về cái vai trò, cái bề ngoài, cái bề diện đối với người khác, là tôi là một người hào hoa phong nhã, tôi là lịch sự, tôi là người chính trị gia, là thương dân, là tướng lãnh thương dân. Cái đó là đúng, nhưng mà cái đó vô cùng lệch lạc, cái đó sai lầm là họ quên cái phận sự vai trò chánh của họ. Và chúng ta sống trong xã hội này, có nhiều triết gia nói rằng đời đây là một sân khấu, là một diễn kịch. Cũng đúng, đó là cho những người mà muốn đóng vai, diễn xuất, giả vờ thì đúng hơn. Giả vờ là tôi như vậy, là tôi là nọ, tôi là hay, tôi là giỏi. Nhưng mà có một khía cạnh nữa trong cuộc sống. Đời không phải là sân khấu. Đời là thật, chân thật, thực tế. Nó không phải là sân khấu, nó không phải là diễn đàn để chơi, để giỡn, để giễu, để phá, hay để ảo tưởng, để ảo hóa, để mua vui, để tìm cái hay, để mà hơn thua lẫn nhau. Đời không phải là chỗ đó thưa quý vị. Nhưng đương nhiên người đời mặc kệ, họ sống theo cái cách của họ. Họ sống theo cái cách của họ là tại vì họ quên đi cái vai trò của thế nào gọi là một làm người xứng đáng. Nói như vậy có phải quá khó khăn và lý tưởng, hay là đòi hỏi quá không quý vị? Không thưa quý vị. Tôi nói thì nói như vậy. Quý vị và các bạn, chúng ta trong cuộc sống đây, ai sống cái đường hướng và cái chân lý và cái phạm vi của họ thì mặc họ, đó là quyền của họ. Đương nhiên không ai cấm được mình, và ai cũng không ai phạt mình, và thậm chí cũng không ai có thể thưởng mình được nếu mà mình sống đúng thì sống phải. Chỉ có ơn trên và cái vũ trụ không rõ ràng được điều đó thôi. Chính vì vậy, ngay trong tại giây phút này, tôi đang trực diện với quý vị qua màn ảnh TV và Internet. Thậm chí mà tôi cũng không biết là bao nhiêu người tôi đang nói chuyện. Và thậm chí nhiều khi tôi nói một cái câu thì hơi ngang tàn hay đấy. Cả một cuộc đời của người thầy hay là những người giáo sư hay là võ lâm cao cấp, họ chỉ mong được duy nhất một học trò xứng đáng để nối nghiệp họ và trưởng thành và phát huy cái tư tưởng và kiến thức và cái giáo lý cái bí mật của họ. Thì tôi, và cũng tương tự như một số giáo sư thật khác, thì thật sự tôi đây không quan tâm về bao nhiêu số người họ đến với mình, hay là họ nghe với mình, họ khen với mình, họ thưởng mình, hay là họ vui hay là không vui. Suốt đời của tôi cho nên chỉ mong nếu mà dù tôi huấn luyện và đào tạo được một học trò ruột duy nhất mà người đó giỏi, không phải chỉ ngang bằng như tôi mà hơn tôi, đó là nhiệm vụ trọn vẹn của tôi. Nếu mà nói là trên phương diện định nghĩa là gọi là một người thầy chân chính, hay người thầy cái gì nữa đó, không? Thành ra những vị giáo sư nào khác, thầy nào khác, hướng dẫn lãnh tụ nào khác, họ quá bận tâm trên phương diện mà cái số đông, lấy lòng của số đông. Dĩ nhiên quý vị đã biết rồi tại sao họ cần cái lấy lòng và cái thuận hòa và cái vui của số đông, là có lẽ là cái gì đó họ vui, và ngoài vấn đề là tiền bạc, lợi tức, tài chánh, vụ lợi. Thì đương nhiên mỗi chúng ta đây sống và làm và dạy để mà mưu sinh, để mà đóng góp và để phục vụ. Nhưng cái vai trò của mỗi cá nhân của chúng ta, như chính tôi đây hay là tất cả những người thầy khác, tôi mong rằng người thầy thì phải luôn luôn xứng đáng là người thầy. Người thầy không phải là người để mà giúp vui, để mà nói chuyện hề hay là mua vui hay là làm vừa lòng người ta. Người thầy của như bao nhiêu trường học, đại học lớn to lớn, họ chân chính mục đích của họ là để dạy, không phải là cho những người để đến mà mua vui, hay là để mà ăn đồ chay, hay là ăn phở, hay là không gặp nhau rồi chào hỏi lẫn nhau. Thế đó là cái môi trường xã giao, đó là không phải là môi trường của trường Trần gian thưa quý vị. Trường Trần gian, chúng ta là những người học trò chánh đạo hay là tà đạo,
Và những người thầy của chúng ta thật sự là những người chân chính, chánh đạo hay là tà đạo, thưa quý vị. Phải như thế nào để chúng ta xứng đáng là những con người, những đứa con? Cách nào để chúng ta xứng đáng để làm hãnh diện và trừ trọng chính mình và cho sự phát triển trong nội tâm của những đứa con trong tâm hồn của chúng ta và những đứa con thể xác của chúng ta. Đồng thời chúng ta cũng là những đứa con. Chúng ta phải sống thế nào để chúng ta xứng đáng đối với cha mẹ của chúng ta, đền đáp công ơn khó khăn cực khổ của cha mẹ và của ông bà và của dòng tộc của chúng ta. Thì đó là nói lên là cái câu chân lý của người Việt Nam: con hơn cha là nhà có phước. Có phước phải làm như thế nào để mà hơn cha mình, hơn nhân diện chân chính, chứ không phải là hơn tiền bạc, hay là đi chơi nhiều hơn, hay ngủ nhiều hơn, hay là bon chen nhiều hơn, hay là đánh bài nhiều hơn, hay là nghiện bạc nhiều hơn, vân vân. Hơn đây là quý vị phải hiểu rồi, không cần phải nói. Hơn trên phương diện chính nghĩa và chân chính, nhân cách, và chẳng những hơn cha mẹ mình trên phương diện đó mà hơn thầy của mình luôn nữa. Và khi mà mình có hơn được người thầy thì ngụ ý là mình phải có được người thầy để mà dạy cho mình. Phải là người thầy phải chân chính và có trình độ, phải có kiến thức sâu sắc và có cái minh triết, để mà chính Ngài đã giúp cho ta để trở thành hơn Ngài ta, hơn ông ta. Thì đó là những người thầy xuất sắc và lý tưởng và chân chính trong cuộc sống. Đó là những cái gì mà chúng ta phải luôn luôn từng giây phút một mở mắt ra và tự kiểm chứng chính mình, và tự xứng đáng chính mình. Là mình là những người học trò xứng đáng trong trường trần gian, là một người xứng đáng. Sống xứng đáng đây trước con mắt của vũ trụ, của thiên liêng, không phải là nhất thiết là trước con mắt của bất cứ người nào trong xã hội. Chỉ có những người sáng suốt của minh triết mới có thể đánh giá trị thật sự chính xác những cái gì của những người đi theo con đường đạo mà lại để mà làm. Đó là chúng ta là những đạo sĩ của trần gian. Đạo sĩ đây không phải là cạo tóc, cạo trọc hay là mặc những áo đồng phục như bao nhiêu đạo sĩ và tôn giáo khác. Chúng ta là những người đạo sĩ của trong trần gian. Chúng ta không phải là những người diễn xuất, là diễn viên. Chúng ta không cần phải mặc quần áo này, đồng phục nọ để mà cho nói mọi người biết là đây là tôi là vai trò này, là tôi vai trò nọ. Chúng ta không có cần phải dối, chúng ta không có cần giả bộ, chúng ta không có cần phải cào trước đón sau mà những cái gì chúng ta đang nói. Chúng ta sống thật với chính mình để mà trọn vẹn với trách nhiệm và vai trò, những cái gì mà trách nhiệm mà mình liên hệ đến với con của mình, của chúng ta, đứa con thể xác, đứa con tâm hồn, và người cha mẹ và ông bà và bạn bè và thân thương. Và dĩ nhiên là những gì trong xã hội mà chúng ta vai trò, chúng ta phải phục vụ họ. Trường trần gian này không phải là một cái chỗ để giải trí, không phải là một cái chỗ để mua vui. Trường trần gian này không phải là một cái chỗ để chúng ta tìm những người thầy để mà hát hay hay là vui, hay là không, nói chuyện vui, nói chuyện dễ nghe, hay là nói chuyện vui. Không, những người đó không phải là thầy. Họ là những người giải trí. Tiếng Mỹ là entertainer. Tiếng Mỹ đồng thời mà những người đó, người ta không có gọi những người đó là những người teacher, không phải là người thầy thật sự chân chính. Những người thầy thật sự chân chính sẽ không bao giờ làm những cái chuyện đó, làm một cách là vô tư, mà đồng thời mà cũng không nhắc nhở cho những người học sinh và dân gian biết: thưa quý vị, vai trò của tôi không phải là người thầy chân chính. Tôi là một người mua vui, tạo nhộn nhịp, ca hát, làm hề, diễn đàn, vân vân. Cái đó là việc làm của những người đó. Nhưng mà người ta núp sau cái danh hiệu là người thầy. Người thầy hướng dẫn về tâm linh, vấn đề đạo đức, vấn đề luân lý, rồi đạo đức và thánh thiện. Trách nhiệm của chúng ta là những người học sinh không phải là chỉ riêng hệ trọng vấn đề tâm tánh và bản chất và tư cách của chúng ta mỗi ngày, mà đồng thời trách nhiệm của chúng ta phải thấy được chúng ta đang làm cái gì, chúng ta không phải là cái gì, và chúng ta cần những cái gì, và đồng thời ai là những người thầy của chúng ta. Ta luôn luôn phải đánh giá trị từng người một, trong nội tâm của chúng ta và xung quanh chúng ta, người bạn, người thầy, vân vân. Mà thậm chí mà nói thì đó là cái sống thật,
để mà nhắc nhở lẫn nhau là bạn không phải là người thầy, bạn không, bạn là người giải trí, mà bạn người tạo vui, không? Tạo vui nhộn để mà cho người ta quên những cái buồn, những cái đau, quên cái buồn, cái đau thì cũng tốt thôi, nhưng mà làm cho lý trí, sức mạnh và kiến thức của mình mạnh hơn, cái đó là một chuyện khác. Đó là không phải là vai trò, đó là vai trò của người thầy, mà cái đó phải là vai trò của người giải trí, mua vui hay là giết thời gian. Võ thuật, múa hát, nhạc kèn trống, cái đó là cái môi trường của thế giới của những người mà họ bán vui, bán giờ, bán nước bọt cái gì đó, hay là bán một cái sản phẩm nào đó, cái đó là chuyện của người ta. Chúng ta là những người đạo sĩ đi về thế giới tâm linh. Trách nhiệm của chúng ta trong trường trần gian hơn là trách nhiệm của các em bé để mà xin vào học những cái trường cao cấp và vĩ đại, Harvard, Yale, Princeton hay là MIT trong thế giới này. Thì nói như vậy thì quý vị phải hiểu rồi, trách nhiệm của chúng ta là những người đạo sĩ hơn là trách nhiệm của những người học sinh mà chúng ta thường biết. Thậm chí trong bài nói chuyện số 10 và 11 tôi có đề cập sơ lược về cái nguyên lý của Kinh Kim Cang. Kinh Kim Cang là một cái loại kinh mà sơ tóm lược thôi. Chánh yếu là dạy cho con người ta để mà thắng phục, để mà luyện thân xác của mình từ một cục than đen, chấp nhận những cái đói rét, những cái khó khăn của trong xã hội, đè nén để sống ngày qua ngày, để mà tự luyện chính mình để trở thành một hạt kim cương sắc đá bén, bóng loáng, lấp lánh, giá trị. Thì trong cái bài Kinh Kim Cang đó, tiếng Mỹ là Diamond Sutra, Kinh Kim Cang đó nó tôi có đề cập một cái yếu tố là làm sao mà thắng phục được 5 giác quan. Dĩ nhiên chẳng những thắng phục được 5 giác quan, để mà nếu mà có thắng được nó thì mới có thể vươn lên và đi xa hơn vào một cái thế giới minh triết, lý trí và vô hình. Thì 5 giác quan đó là gì? Trong thế giới Phật học của Kinh Kim Cang là chúng ta ăn, làm sao ăn để sống, không có bị lệ thuộc vào món ăn. Chúng ta thắng phục được miếng ngon, miếng này, miếng kia, chúng ta sống. Dĩ nhiên cuộc sống là cần những cái chất lượng, chất bổ và tinh khiết cho cơ thể và cho sự phát triển và sự tiếp tục sống, cho những tế bào trong cuộc sống, cơ thể chúng ta. Và cái thử thách thứ hai là chúng ta phải thắng phục cái lỗ tai, âm thanh. Chúng ta làm sao thắng phục được, không có nghe những cái bài ca tiếng hát du dương để làm cho mình sai lãng đi cái cuộc sống, và sai lãng cái con đường và tu và chân chính và ý nghĩa trong cuộc sống. Giác quan thứ nhất là lưỡi, ăn cái khẩu vị. Thứ hai là lỗ tai, cái mắt. Chúng ta phải thắng phục được, không bị lệ thuộc bởi cám dỗ, bởi những cái hình đẹp, những vẻ đẹp bề ngoài của xác thịt. Dĩ nhiên là nó đẹp, chúng ta không phủ nhận nó, nhưng mà đừng để bị lệ thuộc bởi nó. Đó là gọi là thắng phục. 1, 2, 3. Thứ tư là gì? Là cảm giác tay chân, da sờ. Làm sao chúng ta thắng phục được nó, thắng phục được cái lạnh, cái nóng, cái bực, cái ngứa. Tất cả những cái cảm giác sướng khi chúng ta rờ một cái gì đó nó đẹp, nó mịn, nó mát. Quan trọng trong cuộc sống, đúng. Nhưng mà người để mà đạt được, biến thành kim cương, kim cang là phải thắng phục được nó. Thắng phục qua cái miếng ăn. Chúng ta không đi đến chùa, đến nhà thờ, đến bạn, đến trường để mà ăn ngon, để mà thưởng thức những cái món này, món chay này, món chay nhỏ hay vân vân. Nhưng đó là cuộc sống của những người bình thường, người dân gian, của tập thể số đông. Cái thứ hai là chúng ta không có đến trường để chúng ta nghe những bài nhạc hay, những bài nhạc vui mà nhộn, hài hước. Người minh triết và những người tâm linh thắng phục được tất cả những cái lời năng tiếng nói, cái nào phải, cái nào trái, chúng ta phải nghe được và bắt được cái lý, bắt được cái giả, cái thật, cái lừa, cái bịp, và cái hài hước, và cái phí thời giờ, và cái ru ngủ. Đúng vậy thưa quý vị. Con mắt của chúng ta làm sao khắc phục được cái màu sắc, cái hình hài đẹp, cái thân thể đẹp, những cái đẹp về thể xác, đẹp về thể chất,
đẹp về hình hài, hình bóng, đúng vậy, nó đẹp, nhưng mà chúng ta đừng có để bị lệ thuộc bởi nó. Đó là cái giỏi và xuất sắc và cái thành công trong lĩnh vực tu đạo, trở thành kim cương. Chúng ta không phủ nhận những cái đẹp, những cái sai, cái đẹp, cái hay của trong xã hội, nhưng mà đừng bị lệ thuộc bởi nó. Thì cái yếu là cái sai, cái dở là đã bị lệ thuộc bởi nó. Còn một giác quan nữa là cái gì? Cái hửi, cái lỗ mũi, phải không quý vị? Có những trường phái nó đặt nặng về cái này mùi thơm này hay, cái mùi thơm kia hay, mà dù mà nó thơm, nó hay hay là nó hôi, nó thối, phận sự của những người đạo sĩ của chúng ta, của trường Trần gian, chúng ta phải khắc phục được nó luôn nữa. Không để mùi, dù thơm, dù hôi, dù cay, dù như thế nào đi nữa, nó bị chi phối, nó lấn át cái đường đi nước bước của chúng ta. Cái đường đi trên hành trình tương tự như cái trường hành trình của Tây Tạng, của Tây Du Ký, là dẫn đi trên đường còn hành lý, trên hành trình chúng ta đây là hành trình để mà khắc phục, để đạt được gọi là trở thành nhân cách, một người cao thượng, người xứng đáng, minh triết. Cái chữ đó cũng không có để đủ người ta tả, nhưng mà nôm na quý vị thức nghĩ suy xét lại xem, người đời chúng ta bị thắng phục, bị lôi cuốn, bị đau khổ và trụy lạc bởi vì 5 giác quan. 5 giác quan đó nó có ý nghĩa và có giá trị riêng của nó, đúng vậy. Nhưng mà họ quên là Thượng Đế và tạo hóa cho chúng ta 5 giác quan đó để làm những chuyện khác nữa, những chuyện gì sâu sắc hơn và hay hơn nữa. Và đó là cho chúng ta những cái hành lý, những cái dụng cụ để chúng ta tiến bước trên con đường học trần gian. Tôi xài chữ lặp tới lặp lui, nhấn mạnh cái chữ cái trường trần gian thì đó là đó. Nếu mà chúng ta không thấy được những cái đó thì chúng ta sẽ sao lãng, chúng ta sẽ quên đi. Thậm chí cái định nghĩa thế nào là can đảm mà gọi là sâu sắc, không phải là thấy cái đó nguy hiểm rồi nhảy vào rồi dám làm, rồi nghĩa là làm liều lĩnh, nghĩa là cái đó nhiều khi người ta nói là hồ đồ và dại dột và ngu dại. Thấy không? Biết là chiến trường hay là bom nổ súng đạn mà vẫn tấn công, cái đó đâu phải là không, cái đó là bề nổi, bề cạn của một người, nó gọi là can đảm. Thậm chí nhiều người can đảm mà làm những cái chuyện nguy hiểm để mà chứng minh cho mọi người khác tôi là người can đảm. Cái đó là một cái định nghĩa can đảm vô cùng sai lầm và hạn chế. Họ tự diệt chính họ, hay là làm những cái gì đó nhiều khi mất mạng, mất cuộc sống, mất cánh tay, cánh chân để mà chỉ chứng minh cho người khác là chỉ mình. Tại vì họ là họ nặng quá cái vai trò mà diễn xuất, làm hề hay là làm trò hay là biểu diễn này kia vân vân. Người đời quên và không biết cái định nghĩa sâu sắc của thế nào là can đảm. Thì cái định nghĩa can đảm đó thì tôi mới vừa đề cập với quý vị qua 5 thắng phục của năm giác quan trong Kinh Kim Cang. Từ Kinh Kim Cang nói sao là chúng ta đi trên con đường đời này, đi qua những cái ải, những cái sướng, những cái khổ, những cái khó, chúng ta bất chấp, chúng ta không có bị lệ thuộc bởi những cái đau, những cái khổ, và chúng ta cũng không có bị ảnh hưởng và lệ thuộc bởi cái sướng tạm thời và cái vui tạm thường và cái thụ hưởng tạm thời. Những người mà đã bị bỏ cuộc giữa đường vì danh, vì tiền, vì lợi, vì vui, vì nghe, vì nhạc, vì miếng ăn, miếng uống là họ đã bỏ cuộc. Và những người đó đã thất bại đi ngoài những lý do khác, nhưng mà chúng ta trên phương diện định nghĩa can đảm là họ đã không cứng rắn đủ, bền trí và kiên trì đủ. Chữ kiên trì và chữ can đảm, hai chữ gần như sát với nhau. Chịu đựng được dù sướng cái đau đi nữa, dù khổ cái đau nữa, dù mát, dù lạnh, dù ngon đi nữa, chúng ta không bị lệ thuộc bởi nó. Đó là định nghĩa can đảm sâu sắc từ trong Kinh Kim Cang, và đồng thời cũng là từ trong tài liệu của triết gia Plato, Socrates. Khi chúng ta quý vị suy nghĩ lại những cái gì mà tôi nói ngày hôm nay và coi lại một phần nào của cái bài số 10 hay 11 lần trước tôi nói, thì quý vị sẽ thấy rằng đúng vậy, định nghĩa can đảm sâu sắc của loài người để mà thành công trên con đường đời là khi mà chúng ta thắng phục được 5 giác quan, những cái nhu cầu và những cái lôi kéo, dù là nhạc du dương, lời ca, tiếng hát, nói ngọt, nói mềm, nói nịnh, nói dằn, nói chửi, hành hạ hay là phê bán, chúng ta không để họ, chúng ta thắng phục, vững tâm, vững lòng, chúng ta vẫn tiếp tục đi con đường đó, đi xuyên qua những cái ngõ ải, dù lạnh, dù khổ, dù đau. Đó là chúng ta những người chiến sĩ thật sự
của trường Trần gian, chiến sĩ can đảm đó quý vị. Chứ can đảm đây không phải những gì người chiến sĩ mà xông pha ngoài chiến trường, nghĩa là bất chấp như là bom đạn để mà binh vực, để mà bảo vệ quốc gia, là lãnh thổ, con cha con cái, gia đình của mình. Cái đó cũng là một dạng cái can đảm. Nhưng mà cái can đảm kia trên phương diện tâm linh mà chúng ta vừa nói là một sự can đảm còn cao siêu hơn nữa. Không phải là chỉ là vì sống cho chân chính. Chúng ta sống trong chân chính và trong mục đích của chúng ta. Chính vì vậy mà chúng ta sẽ gạt hết tất cả và bất chấp. Dù đau khổ hay là dù sung sướng cách mấy đến đâu, dù lạnh cách mấy, hay dù nóng cách mấy, hay là dù thoải mái cách mấy, chúng ta không để nó bị lệ thuộc bởi nó. Thì đó là bản tánh của người chiến sĩ xuất sắc, người đạo sĩ xuất sắc, can đảm, xứng đáng để mà đạt trên con đường hành trình gọi là để mà đạt trở thành kim cương hóa. Thì tất cả những trong cái mười mấy tập bộ chuyện của Tây Du Ký, Tây Tạng, Tôn Ngộ Không và Bắt Giái và Tây Tạng gì đó, thì cũng đẳng quẩn là nói những cái gì, nói lên là những gì chúng ta mới nói thôi. Nguyên hành trình đó, người thầy Tây Tạng là một cái nguyên tắc và nguyên lý để mà kiềm chế và hướng dẫn ba người đứa con kia, ba người đệ tử kia. Mỗi người đệ tử kia tượng trưng cho một bản tánh khỉ, bản tánh heo. Khỉ là lý lắc, nghĩa là bồn chồn, hấp tấp vội vã. Còn heo, Bắt Giái là ăn uống chơi, thụ hưởng. Cái anh chàng dữ là tên gì ha? Nhưng mà tượng trưng cho là một cái bản tánh gọi là dữ dằn, hung dữ, ác độc. Thì người thầy Tây Tạng là một tượng trưng cho một cái chân lý, đường lối và quân lý. Thành ra bốn thầy trò họp lên nhau để mà hỗ trợ, để mà ghi lẫn nhau, để mà cân nhắc lẫn nhau, để mà đạt được, thấy không? Hành trình để mà thỉnh kinh bên Tây Tạng. Thì thôi chúng ta trở lại đề tài của chúng ta, trường Trần gian. Thưa quý vị, chúng ta hãy xứng đáng sống. Chữ trường đó, chữ trường không có nghĩa lý gì cả, cho đến khi mà trong đó nó có hai phần tử, người học trò và người thầy. Nếu mà một xã hội, một trường, mà bất cứ một nơi nào để mà học mà có người học trò mà không có người thầy thì chúng ta không có sự học. Và có người thầy mà không có người học trò xứng đáng thì cũng không có sự học, cũng không có trường học. Phải không quý vị? Hai cái chữ với nhau, thầy và trò, học và dạy, nó gần lẫn nhau, nó cần lẫn nhau, nó đi chung với nhau, nó kèm lẫn nhau trên phương diện mà gọi là xứng đáng. Thì cuộc sống của chúng ta là gì cũng vậy. Nôm na kết luận cái cuộc nói chuyện hôm nay, trường Trần gian và nói lên là chúng ta sẽ thấy được tất cả những chi tiết, những từ ngữ nào mà nó đi chung với nhau, mà nó cần lẫn nhau, và vai trò và trách nhiệm. Vai trò trách nhiệm của một người nó sẽ vô ý nghĩa cho đến khi nào chúng ta sống xứng đáng là một người con, người trong xã hội, người cha, người vợ, người chồng, vân vân. Thì thưa quý vị, mong rằng nếu chúng ta thắt đạt được thì chúng ta sẽ hủy bỏ đi tất cả những trống vắng và hạn chế và vô nghĩa trong trần gian. Trần gian gồm có tất cả những cái gì ý nghĩa, nhưng nó sẽ vô nghĩa và cách khoảng và cách biệt và gián đoạn và trống vắng nếu chúng ta không sống trọn cho nó. Thì thưa quý vị, cảm ơn quý vị và Đài Việt Mỹ cho chúng ta cơ hội quý báu này. Mong quý vị luôn bình an.